Good morning, hi everyone, xin chào các bạn nhé. Chào mừng các bạn đến với video kế tiếp của Dũng. Lời đầu tiên Dũng chúc các bạn nhiều sức khỏe và bình an trong cuộc sống nha. Sáng hôm nay mình đi câu ở hồ Strawberry tiếp. I miss it. Drop down again. He go to your chick right now. Go to your right now. He go to your right now. He at your right now. Mình mới xuống hồ ở hồ Strawberry thì mình đang câu cá trao nha. Drop down again. You missed it, you drop down. He goes down to mine right now. Thấy không? Nó chạy qua đây, Andy lại đó, chạy qua lại đó. He gonna get it. Có con cá mà nó chạy qua, hai thằng mà chạy qua chạy lại vừa xảy 2-3 lần rồi. He act cho right now. Này mình đang đi câu hồ Strawberry, nay mình đi câu đá tiếp nha các bạn, mình câu băng á. Mới sáng xuống lạnh quá. Hôm nay ở hồ này là khoảng chừng có, bây giờ hiện tại đây giờ là 0 độ C, 0 độ F á, là khoảng chừng trừ 15 độ C bên Việt Nam mình á. Rất là lạnh nha. Hôm nay dẫn Andy đi đó nè. Hi Andy. Hello. It's cold. Mới sáng ra lạnh quá, mới thả mồi xuống có con cá mà nãy giờ hai đang giật sảy hoài à. Cái tay nó lạnh quá, mình phải mang bao tay vô mới được nha. Sáng hôm nay thì hồ cũng mới xuống à, cũng chưa có ai đông đâu, mới có mấy người à. Rất là lạnh ngày hôm nay luôn. Hai cái cần câu mà có con cá bắt không được. Cái nhỏ xíu à. That's really small one. Yeah. Oh, that's a big one. That's a good one. Sáng giờ mới được con. That's a good rainbow. Câu từ sáng giờ mới được một con nè. Trời hôm nay rất là lạnh nha. Để coi thử nha. Cái lỗ mà mình khoan tí xíu là nó đông đá lại liền. Coi cái lỗ này, lỗ mình khoan nó đông đá lại luôn rồi. Giờ hiện tại đây chắc được 1 độ. 1 độ F. 1 độ F là trừ 10 mấy độ C Việt Nam. Rất là lạnh. Bà con xuống đây cũng đông. Cá hôm nay thì hơi chậm, cá hôm nay nó kén ăn quá. Trời lạnh nó, giờ mặt trời nó ra, hy vọng tí xíu nó ấm một tí, chút ấm. Cái sáng này lạnh quá. Andy, he got a fish. Chà, sáng giờ anh mới dính được con đấy. Not bad đó. Giơ lên coi. Con này nó có thêm một cái lưỡi trong này nữa. That's a nice rainbow too. Thêm một cái. Còn một cái lưỡi. Yeah. Ai nó ăn của ai, đứt dây rồi giờ nó ăn tới mình luôn. Tú cái chổng luôn rồi. Not bad. Good job Andy. Good job. Mình mới tới cái chỗ khác mình câu rồi. Chỗ kia câu không có, giờ mới ra đây tí xíu là dính được con. Thấy có lý hơn à. Chỗ này nó sâu hơn chỗ kia. Rồi, dính rồi. That one, yeah. Pretty good size rainbow.
đừng con nè. Nhiều lắm, dưới nó nhiều lắm. A lot of them down there. Not bad, not bad. Man, I missed again. Get it, bro. Come get it. He come back, he come back. Oh man. Sang 2 lần á. Nó còn á, it's still there. He come, did you reel jaw up chứ? Yeah. Okay, you got it? Yeah. That's mine. Oh yeah, that's pretty good one. That's a big cut. Oh my god, that's a big rainbow, dude. Oh my god, look at that. Gee. Yes, sir. Yes, sir. That's a pretty good one. On the corn. That one is supposed to be mine, man. Well, you know, I'm just a better fisherman. Hold it up, let's see. No, hold it up nice so we can I'm take trying. it. Still. It's a good one. That's a good rainbow, man. That's a good That's a good one. time. Okay, he come to me. Come back to you right now. Come back to you right now. Take it. He come back to you. Drop down again. I got it. I got him. Yeah, it's not really though. It's pretty good size, huh? You missed the small one and I got it. I missed the big one and you got it. The old rainbow here. That's pretty good. Only about 20 feet, but not that. Huh? Pretty good size. Couple now. Mình được mấy con rồi đó. Qua chỗ này là ok. Cái chỗ bên kia là được có một con mấy ký đồng hồ. Oh, that's a big one. That's a cutthroat. There they go. Skinny. Skinny. Very skinny but long. Hold up. That's skinny. That's really skinny. This guy haven't eaten for months. Goodbye. Bay nhanh tới. Yeah, he come really fast. Xui. No little rainbow. Hey, bye. Con này tôi được sao nó phóng tới làm. I think he might go that way. What is that, bro? That's a cutthroat. Let it go. Yeah. Em đi ra cái này hot ghê. You go tell your friends to see me.
job, Andy. Good job. Tell your friend come here. A big buffet for you guys. Got you, sucker. I got one too. You got a couple here. Tiny babies. There's a tiny. Oh, I feel that. Big one? Huh? The big one on that? Yeah. Wait, hold up. Hold up. No. Lift it up. Now a little bit more. Down a little bit. We got double here. Double up here. Too small though. Yep. Oh, never let it go. Ow. Okay. Uh-oh. Bye-bye. Throw it on my line. Bye-bye. Yes, a simple thing that you throw it. Yours went over to mine. That's cool. Go tell your friends. That's cool. Go tell your friends. Double up. That's cool. Fun, man. Very skinny but long. Yeah. Whoa, the teeth on this guy, look at this. Yeah. Goodbye. Good job, man. You eat up my baby. Good job. Come back. Miss it. I miss it. Put down. You can do that. Oh man, are you kidding me? Oh, he went over to you and kill you. Kill my freaking. He bum you and then he fly over to me. Yeah. Steal my face again.
giờ mình câu một mồi này nha. Mình câu bằng cái lưỡi chiếc gắn thêm cái mồi giả với thêm một miếng phao bếp vô nữa cho nó có mùi nữa. Bay nhanh tới là nè. Nếu mà tới nó nhìn nhìn thì hên xui. Bay tới bắt là guaranteed. Con này tôi biết sao nó không tới rồi. Sao thấy hơi xuống rồi đó. Con này bự ghê chưa? Ngày hôm nay mình câu được mấy con này nè.